Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Mùa trung thu thì ngoài bánh trung thu mặn, mình còn có bánh trung thu chay, tức là sử dụng những cái nguyên liệu từ thực vật và không có dùng trứng. Thì Diễm cứ nghĩ là làm bánh trung thu chay cũng dễ, nhưng mà thật ra làm cũng không có dễ dàng. Diễm đã thử rất là nhiều lần mới ra được cái công thức này, là vỏ bánh nó mềm nè, phần nhân nó không có bị khô cứng, nó dẻo rất là ngon. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh trung thu này với Diễm nha. Nhân bánh trung thu hôm nay mình sẽ làm nhân thập cẩm và mình sử dụng trái cây khô cùng những cái loại hạt. Thì ở đây Diễm có cái này là trái Nam Việt quất khô và nho khô. Hai loại trái cây khô này mình sẽ mang ngâm nước. Nam Việt quất thì mình cần 30g và Diễm nấu một cái ấm nước sôi đó, Diễm đợi khoảng 1 phút. Sau khi nước nó sôi thì mình cho vào, mình cần là 100ml. Nho khô thì mình cần 60g và mình cũng lấy nước hồi nãy mình vừa nấu đó, mình cho vào. Lượng nước là 150ml và mình để ở đây khoảng 30 phút cho Nam Việt quất và nho khô nó nở ra, tức là không phải nở thiệt là mềm, nó thấm nước, nó không có còn khô nữa là được. Bây giờ mình đi chuẩn bị những cái loại hạt. Hạt thì Diễm thấy rất là dễ, mình có hạt loại nào mình cho vào cũng ngon. Thì ba cái loại này Diễm thấy rất là cơ bản nè. Đầu tiên thì mình sẽ có là 25g mè, mè mình nên sử dụng mè trắng nha, và mè này là chưa có rang. Tiếp theo là 50g hạnh nhân cắt lát, cái này nó bao gồm luôn vỏ luôn và cũng chưa có rang. Tiếp theo là 50g hạt bí, nếu mà mình không có hạt bí thì mình thay thế bằng hạt dưa. Ba cái loại hạt này nó chưa có rang đó, vì vậy mình sẽ mang mình rang cho nó vàng và nó thơm. Diễm cho mè vào và Diễm bật lên lửa trung bình. Mình rang rất là nhanh nha, thời gian khoảng chừng 2 phút đảo thật là đều. Mình thấy mè nó vừa chuyển sang màu vàng nhạt là mình nhắc khỏi bếp liền. Hạt bí thì mình cũng để nhiệt độ trung bình mình rang, và hạt bí rang rất là nhanh. Khi mà mình nghe cái tiếng nổ lách tách và nó vừa thơm là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình không rang cho hạt bí nó vàng nha. Về hạnh nhân thì cái này nó cắt rất là mỏng và hạnh nhân mình rang cũng nhanh. Mình đảo mình vừa thấy thơm là mình cũng nhắc khỏi bếp. Mình có thể sử dụng hạnh nhân không có vỏ cũng được luôn nha. Nhắc khỏi bếp thì Diễm múc liền hạnh nhân ra ngoài, tại vì nếu mà mình để trong cái nồi nó còn nóng đó sẽ làm cho cái hạnh nhân này nó bị cháy. Và những cái phần vỏ và phần vàng này nè thì mình bỏ đi nha, nếu mà mình cho vào dễ làm cái nhân bị đắng. Tiếp theo Diễm có 50g hạt ốc chó, cái này thì nó đã rang rồi. Và cái bên là 50g hạt điều thì người ta cũng đã rang, vì vậy mình không cần phải rang nữa. Bây giờ mình sẽ cho hạt ốc chó nè và hạt điều vào trong cái cối xay mình xay sơ cho nó nhuyễn, tại vì cái hạt nó to đó, mình để nguyên thì nhân khi mà mình vo lại nó không có kết dính. Mình xay mình nhấp thả chừng vài lần thôi, còn nếu mà không có máy xay thì mình cứ cắt nhỏ thôi. Để Diễm mở ra cho mình xem. Đó, mình chỉ nên xay như vậy thôi, đừng nhuyễn quá mà cũng đừng có để cho nó to quá. Như vậy là được. Thường nhân thập cẩm thì mình nên có thêm mứt tắc hoặc là mứt vỏ cam thì cái nhân nó sẽ thơm. Nhưng mà Diễm không có thì Diễm thay thế bằng 60g trái mơ khô. Cái này thì rất là dễ tìm mua trong siêu thị bình thường là có. Nếu mà mình có mứt vỏ cam thì mình thay bằng mứt vỏ cam, có mứt tắc cũng được luôn. Hoặc là mình cũng có thể sử dụng cái vỏ cam mình bào vào trong cái nhân cũng thơm luôn. Trái mơ khô này thì mình cắt hạt lựu nhỏ nha. Và Diễm lưu ý là mình làm nhân bánh thì mình luôn đeo bao tay và những cái dụng cụ mình dùng phải sạch sẽ. Như vậy thì cái nhân mình để ở ngoài nhiệt độ phòng mình mới giữ được lâu. Đó, cắt nhỏ như vậy là được. Nam Việt quất Diễm ngâm được 30 phút thì mình thấy nó nở ra được như vậy. Đừng có ngâm lâu quá thì nó mềm cũng không có ngon. Mình đổ nước, mình bỏ phần nước đi, mình chỉ lấy cái Nam Việt quất thôi. Và Diễm sẽ đổ ra đây. Nếu mà cái trái nào nó to đó thì mình cắt ra nha, cắt làm đôi là được. Nho khô mình cũng đổ ra, mình để cho ráo nước. Bây giờ mình đi trộn nhân. Diễm cho hạt điều và hạt ốc chó vào thau. Tiếp theo là hạt bí, rồi hạnh nhân, mè đã rang vàng, Nam Việt quất mình đã cắt nhỏ, nho khô mình đổ ra cho ráo nước rồi. Trái mơ mình cũng đã cắt nhỏ.
Và để cho cái nhân bánh nó thơm, nó ngon hơn á, Diễm sử dụng thêm cái vụn dừa sấy khô. Đây là hiệu Diễm dùng, mình dùng hiệu nào cũng được ha. Vụn dừa sấy khô thì mình cần là 25g. Mình không có cho nhiều nhưng cho như vậy làm cái nhân rất là thơm. Để cho cái nhân nó đậm đà, Diễm cho thêm 2g muối, 40g mật ong. Và để cho vỏ bánh mềm á, thì mình cần thêm 30g dầu. Dầu mình cho vào trong nhân, nhưng mà nó sẽ giúp cho cái vỏ bánh á, khi mà mình để sang ngày bắt đầu nó mềm, nó tươm dầu ra, nó ngon hơn. Đeo bao tay vào, mình sẽ trộn cho tất cả những nguyên liệu á, nó hòa đều với nhau. Để cho cái nhân thập cẩm này nó có cái độ dẻo mềm thì Diễm thấy mình phải sử dụng bột bánh dẻo. Diễm cần ở đây là 80g. Bột bánh dẻo tức là bột nếp á, nhưng mà đã được làm chín nha. Mình không có thay thế bột nếp mình tự rang được, tại vì nó không có giống. Và Diễm cũng đã thử thay thế bột bánh dẻo này bằng đậu xanh á, nhưng mà Diễm thấy không có ngon. Khúc cuối video á, Diễm sẽ quay cho mình xem. Dùng đũa mình trộn cho bột á, nó phủ đều hết tất cả những cái nguyên liệu, rồi mình mới cho nước. Nước á, thì mình nấu chín rồi mình để nguội. Mình cần ở đây là 120ml. Và với lượng nước này á, khi mà mình làm nhân xong á, nó sẽ hơi mềm. Nhưng mà Diễm thấy mình phải làm mềm như vậy á, thì cái bánh nó mới ngon. Nếu mà mình cho cái lượng nước ít á, thì cái bánh đó mình nướng xong nó rất là cứng. Có khi mà mình để 1 tuần nó vẫn còn cứng, không có ngon được. Mình trộn nhân cho tới khi mà mình thấy á, cái nhân nó kết dính và nó mềm như vậy. Lúc này á, nếu mà mình bóp á, mình thấy nó chưa có dẻo đâu. Tại vì bột bánh dẻo nó cần cái thời gian để nó hút nước á, thì nó mới dẻo được. Quan trọng là nó kết dính và nó mềm. Rồi mình đi chia nhân luôn nha. Công thức hôm nay á, thì mình sẽ làm được 8 cái bánh. Mỗi bánh có cái trọng lượng là 150g. Mình vo nhân á, thì mình bóp cho thật là chặt. Sau đó mình xe lại cho tròn. Mỗi cái viên nhân như vậy là 85g. Sau khi chia nhân xong thì mình đậy nhân lại cho kín ha, để cái nơi thoáng mát. Rồi mình đi chuẩn bị phần bột bánh. Diễm cân ra ở đây là 160g mật ong, hay là mình dùng nước đường cho bánh trung thu đều được. Tiếp theo là 10g bơ đậu phộng, nên có bơ đậu phộng để cho cái vỏ bánh nó được thơm ngon hơn. 40g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và Diễm thấy á, mình nên có thêm bột custard. Bột custard tức là bột kem trứng. Nói bột kem trứng nhưng mà thật ra khi mà mình xem cái thành phần của cái bột này á, nó có ghi trên cái bao bì thì mình sẽ thấy là, để Diễm quay gần ở đây. Bột kem trứng này thì thành phần của nó là tinh bột bắp nè, muối, hương liệu và màu. Vì vậy á, không có trứng ở đây. Mình ăn chay mình vẫn có thể sử dụng được. Và mình cho vào á, giúp cho cái vỏ bánh nó có cái màu đẹp, đồng thời nó rất là thơm. Còn nếu mà không có thì mình sẽ thay bằng 1 muỗng cà phê tinh chất vani nha. Diễm cần ở đây là 10g. Và mình khuấy thêm một chiều cho tất cả những cái nguyên liệu á, nó hòa đều với nhau. Diễm lưu ý là nó phải hòa đều hết, mình không còn thấy dầu. Tại vì nếu mà mình không trộn như vậy, mình cho bột vào á, thì lúc mà mình đóng bánh hoặc là mình nướng xong, bột nó sẽ bị tách dầu ra. Diễm cho vào đây 200g bột bánh hay là bột mì số 8 đều được. Đây là cái hiệu mà Diễm dùng. Mình nên sử dụng bột mà có hàm lượng protein thấp á, để cái vỏ bánh nó mau mềm. Đeo bao tay vào và mình khuấy bột theo một chiều như vậy để cho bột nó dễ hút cái lượng chất lỏng. Rồi mình cứ nhồi thôi. Và khi mà mình nhồi đạt thì mình thấy nó không còn dính cái bao tay nữa. Mình cầm cái miếng bột lên, nó rất là mềm, dẻo. Nhưng mà nó không có chảy nha. Nếu mà nó chảy á, thì mình phải thêm bột vào. Và không có quá khô. Nếu khô thì mình sẽ cho thêm tí dầu ăn và mật ong. Mình dùng màng bọc thực phẩm á, mình đậy lại cho thiệt là kín và mình để bột nghỉ 30 phút. Hôm nay Diễm sẽ sử dụng khuôn lò xo. Cái khuôn này á, thì nó dành cho bánh từ 150 cho tới 200g luôn. Mình vừa làm cái bánh á, 150g thì mình dùng khuôn 150g hoặc 180g đều được. Khuôn này á, thì Diễm mua ở Tân Nhất Hương, Sài Gòn nha. Để đóng bánh á, thì mình chuẩn bị một cái dĩa và mình lót một cái màng bọc thực phẩm. Mình cân ra là 52g bột. Mình xe bột lại cho tròn. Sau đó mình sẽ đặt cái miếng bột lên trên dĩa có lót màng bọc thực phẩm, rồi mình ấn cho nó dẹp. Mình ấn ra làm sao mà cái miếng bột á, nó có cái đường kính khoảng 10cm là được. Sau đó mình cầm cái miếng bột lên
và mình cho viên nhân vào ngay giữa. Mình không nên sử dụng bột áo ha, tại vì Diễm thấy mình sử dụng bột áo á, nếu mà mình làm hơi quá tay á, thì cái bột nó bị khô và cái nhân nó bị tách ra khỏi vỏ khi mà mình nướng chín. Mình dùng lòng bàn tay để mình áp cái vỏ nó sát vào nhân tốt hơn. Rồi mình lật lên. Nó còn tí xíu như vậy thì mình hãy lật lên, rồi mình vừa xoay, mình vừa túm cái bột lại. Bột nó rất là mềm dẻo, vì vậy nếu mà nó bị rách tí xíu cũng không sao, thì mình cứ kéo, mình đậy lại, mình che là được. Rồi mình xe lại cho tròn. Mình xe làm sao mình thấy cái viên bột nó bóng dầu là đạt. Mình sẽ bọc bột hết 8 cái bánh luôn, rồi mình mới đi đóng bánh nha. Diễm lấy ra khoảng 1 muỗng canh, cái bột hồi nãy mình pha mình làm bột vỏ bánh trung thu luôn đó. Mình xe lại cái viên bột tí xíu, rồi mình phủ đều bột áo lên trên. Lưu ý là bột áo thì mình có thể cho nhiều tí xíu cũng được, không sao hết. Quan trọng là cái viên bột nó phải khô ráo, thì mình đóng bánh mình lấy ra mới dễ dàng. Do lúc mà mình bọc nhân mình không có sử dụng bột áo, vì vậy lúc này mình sử dụng bột áo tí xíu nhiều cũng không sao. Cái chỗ nào mà mình làm cái mặt bánh thì mình cho bột áo nhiều. Mình lấy một cái tờ giấy nướng bánh nè, rồi mình để cái viên bột lên. Sau đó mình cho khuôn vào và mình ấn. Mình giữ khoảng 3 giây là được. Dỡ lên. Nếu mà bột áo đầy đủ thì mình dỡ lên là cái bánh nó đã rơi ra rồi. Vậy là xong. Bánh đóng xong thì mình sẽ mang mình nướng liền. Và Diễm lưu ý là lò nướng mình phải làm nóng trước nha. Lò nướng nóng đủ thì mình mới cho bánh vào mình nướng. Và mình đặt bánh ở rãnh giữa của lò. Diễm bật lửa là 2 lửa trên và dưới, không có bật quạt. Và nhiệt độ mình nướng lần thứ nhất này là 220 độ C, 428 độ F trong thời gian là 10 phút. Mình cứ nướng theo cái nhiệt độ và thời gian Diễm chia sẻ. Nếu mà bánh nó lâu vàng quá thì mình có thể tăng nhiệt độ lên, hoặc là nếu mà cái bánh nó vàng nhanh quá thì mình giảm xuống. Nhưng mà lưu ý mình không có nướng lâu, tại vì cái nhân này nó mềm, nếu mà mình nướng lâu cái vỏ bánh nó sẽ bị nứt và cái bánh nó bị biến dạng không có đẹp. Sau 10 phút mình lấy ra và mình sẽ phun nước đều lên hết trên cái mặt bánh. Và sau khi phun nước xong thì mình sẽ để cho bánh nó nguội khoảng 30 phút ít nhất nha. Diễm lưu ý là phải để cho nó bánh nguội, tại vì cái nhân nếu mà nó còn nóng mình tiếp tục mình cho vào nướng thì sẽ làm cho nó nở, nó đẩy cái bánh, nó làm cái vỏ bị nứt không có đẹp. Cái này thì mình làm mình nên cẩn thận đối với lại những cái nhân nhuyễn hoặc là nhân mềm như vậy. Trong thời gian này thì mình pha cái hỗn hợp phết bánh. Mình có 1 muỗng canh sữa tươi không đường hoặc là sữa đậu nành đều được. Diễm đã thử với sữa đậu nành thì Diễm thấy cái màu nó cũng giống như là sữa tươi. Và 1/3 muỗng canh dầu mè. Thật ra cái hỗn hợp phết bánh này Diễm cũng chưa vừa ý, tại vì Diễm thấy mình phết lên thì nó chỉ giúp cho cái mặt bánh nó vàng thôi, nhưng mà thiếu đi cái độ bóng. Diễm cũng chưa nghĩ ra là mình sẽ thay thế được cái nguyên liệu nào. Tại vì chỉ có trứng thì mình phết thì cái bánh nó mới bóng đẹp thôi, cái lòng đỏ trứng đó. Nó cọ thì mình sẽ thấm tí xíu và mình phết nhẹ lên trên những cái hoa văn nổi của bánh thôi nha. Và cọ đó thì mình nên dùng cái cọ mỏng và nhỏ, thì cái bánh khi mà mình phết lên nó sẽ sắc nét hơn. Và khi mà mình nướng bánh thì mình sẽ thấy có những bánh nó chín rất là vàng đều, nhưng mà có những bánh có một bên vàng và một bên thì giống như là nó hơi non tí xíu. Thì mình có thể mình xoay cái bánh như cái bánh này nè, bên đây vàng trong khi bên đây thì lại rất là trắng. Thì Diễm sẽ xoay nó lại như vậy để khi mà mình nướng lần thứ hai nó sẽ vàng đều, cái bánh nó đẹp hơn. Sau khi phết bánh xong thì mình cũng mang bánh mình đi nướng liền. Mình cũng làm nóng cái lò nướng trước nha, và đặt cái vỉ bánh này thì ở rãnh giữa của lò nướng. Nướng lần thứ hai này thì mình nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong khoảng thời gian là 8 tới 10 phút, tối đa là 10 phút nha. Tại vì nếu mà nướng lâu quá thì cái bánh nó sẽ bị phồng và sẽ bị nứt. Cái này Diễm lưu ý rất là kỹ. Diễm nướng ở đây chính xác là 10 phút luôn. Và cái bánh thập cẩm chay này mình chỉ cần nướng 2 lần là đủ, không cần tới lần thứ 3. Tại vì Diễm thấy như vậy cái mặt bánh nó cũng đủ đẹp và cái vỏ bánh nó cũng đã chín kỹ rồi. Khi mà bánh nguội hoàn toàn thì mình có thể cho vào hộp, hoặc như Diễm Diễm cho vào trong túi ni lông và mình bọc lại cho thiệt là kín. Lưu ý là mình sẽ để những cái giống như là nó không có nên áp sát cái mặt bánh quá, nó dễ làm cho bánh mất nét. Bánh này là Diễm đã để được 2 ngày.
Bánh thập cẩm và đặc biệt là thập cẩm chay á, thì mình nên đợi lâu hơn tí xíu thì cái vỏ bánh nó mới mềm được. Mình thấy cái mặt bánh nó vàng nhưng mà nó không có thể bóng láng như là mình pha cái hỗn hợp phết mà có trứng được. Bánh thì rất là nét luôn, và mình nhìn ha, bánh nướng 2 lần thôi nhưng mà chín kỹ. Thì cái cách chia nhân và cái vỏ bột á, mình làm theo Diễm và nướng theo cái nhiệt độ như Diễm chia sẻ thì bánh nó chín kỹ rất là ngon và không hề bị nứt hay là bị mất nét. Ở đây Diễm có 2 cái bánh mà Diễm làm thử công thức nè. Cái bánh này là Diễm dùng cái nhân là bột bánh dẻo. Và cái bánh kế bên á, thì Diễm dùng nhân là Diễm pha thêm đậu xanh thay thế cho bột bánh dẻo. Thì mình thấy cái bánh mà dùng nhân đậu xanh thì cái màu nó lên đẹp hơn. Tại vì đậu xanh nó có nhiều cái độ ẩm đó và nó tươm dầu ra giúp cho vỏ bánh cái màu nó đẹp. Nhưng mà khi mà mình bẻ đôi ra và mình ăn thì mình sẽ thấy nếu mà mình dùng đậu xanh nó Diễm thấy không có ngon. Tại vì nó thiếu đi cái độ dẻo và nó rất là bở. Đó, cái nhân ở trong là như vậy. Bột bánh dẻo á, nhiều nơi mình tìm không có. Vì vậy Diễm cũng muốn thử thay thế bằng đậu xanh nhưng mà nó lại không ngon. Cái bánh nó bùi và nó bở quá đi. Mình không có nên thử nha. Trong khi cái bánh này thì Diễm sử dụng bột bánh dẻo nhưng mà lượng bột bánh dẻo ít đó. Lúc mà mình bẻ đôi ra thì mình thấy nó cũng còn hơi cứng nè. Mặc dù bánh này Diễm đã để được 5 ngày. Và ăn á, thì mình thấy nó khô quá đi. Vì vậy á, Diễm mới điều chỉnh lại công thức. Diễm tăng thêm cái lượng bột bánh dẻo nè, cho thêm dầu nè, để cho cái vỏ bánh á, nó được thấm dầu nó mềm thì ra được chiếc bánh vừa ý này. Mặc dù vỏ bánh nó không có được bóng đẹp nhưng mà rất là mềm. Mình bẻ ra hoặc là khi mà mình cầm trên tay mình sẽ cảm nhận được cái độ mềm. Bánh trung thu thập cẩm chay này á, thì 2 ngày á, mình ăn mới ngon. Và mình để ở nhiệt độ phòng tối đa là 7 ngày. Nếu mà mình muốn để lâu hơn á, thì mình nên cất bánh vào trong tủ lạnh hoặc là tủ đông đá. Nếu mà bảo quản trong tủ lạnh á, thì mình có thể để được từ 2 tới 3 tuần. Trong tủ đông đá thì 3 tháng luôn. Bánh á, mình lấy từ tủ lạnh hoặc là mình để tan từ tủ đông đá thì nó sẽ hơi cứng. Vì vậy khi ăn á, thì Diễm thấy mình nên hâm trong lò vi sóng á, khoảng chừng 25 cho tới 30 giây à. Thì cái nhân ở trong nó sẽ dẻo lại và cái vỏ bánh á, nó mềm rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh trung thu thiệt là đẹp và ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.